nước đi thì nhấn vào cho thêm một cân chín vào mua để ngày mai ăn. Thật. Phải bao nhiêu một cân đây? Ăn 28 rồi. Giờ giá 17 cho có đấy này. Hàng đầu thì lắp bắp bán. Nó hàng sớm, hết hàng sớm này. Anh hôm nào trả hết sớm. Hôm đây hàng phải cơ. Mình mua bốc nhanh thế này này. Nước phí hoài quá nhỉ. Nhanh thì còn về. Đây. Có người mua đâu? Chưa giả tên cháu thì ăn qua chủ đâu chứ. Bằng làm nhà. Cháu ăn luôn là bây giờ là 18. Đây em mua 25. Không, chị lấy thật mà. Chị lấy thật à? Em mua quen luôn rồi. Có một cái này thôi. Ăn đừng chấp nhận nóng thì không ăn nữa, ăn không bà kêu nóng ăn thì ăn thôi chứ còn sơ nóng thì chỉ có nhìn bao giờ 38 40 độ thì nhìn tầm này là vẫn ăn được, tầm này là đồ mùa chỉ thế thôi. Thành cái nồi cái này cân đi. Khi bác này bảo tôi mua để bà 25. Cái nhà cái cho bà. Môi nhạt là được rồi. ngon trống nhá. Là đây ăn có hoa quả.
mày có to nào không? Cho mày có được không? là 10.000 chưa được nóng lạnh 15 đâu. Đây. 6 này nửa cân. Đây. Bốn hàng đây. Bốn hàng là 4 ôi đuôi vẫn đỏ vào nước vào 10 ạ. Quẩy hạt thôi.
cho cháu đi. Nào. Để bóc này đi. Không có kéo đâu. Dao đây, dao đây. Nào, nước nóng bỏ xuống. Thịt trái tim này. Tay ra. Thêm một tí nữa đi. Bờ mới có hình trái tim đấy. Đây này. Đồ chả. Mua cái dây. Đất đá. Bảo đừng có túi bóng ấy. Có túi bóng. Bảo bố lấy túi bóng cho. Bảo bố phi xe cho nó nhanh. Nước máy rồi, tay rồi.